Sáng mai này ta trở lại Giang Nam, đường bụi cuốn mịt mờ chấn diễn xứ, gọi hành trang với chút niềm tâm sự. Xa em rồi, kỷ niệm cũng mù xa. Bão xuyên. Ý, sao đại huynh lại chọn giai tiểu đệ? Còn sao, chúng ta sẽ cùng nhau kết nghĩa. Không được đâu, không thể nào kết nghĩa được. Tư hại giai huynh đệ mà. Sơn ca. Thì ra huynh đài đây là con gái à? Đại huynh làm nhục tiểu muội rồi đó. Tại hạ muôn vàn đắc tội, xin cô nương hãy thứ tội kẻ vô tình. Sơn ca đã sai chưa? Không, ta vừa mới tỉnh. Từ lúc nào? Từ lúc vừa biết được nàng là gái. Nhưng bây giờ thì xin giả biệt. Sơn ca. Tiệc rượu đêm nay chưa tàn cuộc, Sơn ca đành vội vã bỏ đi sau. Hai ở lại chia nhau vài mâu rồi mai đây mỗi kẻ một phương. Trời có gì vướng bận nhau đâu, chia sớm chút thương sầu của lần đầu tiên mình gặp gỡ. Hậu lưu giữ sau này vài kỷ niệm của ngày xa xưa. Cô nương, đời của tôi có gì đáng luyến lưu? Có gì? Có một nụ cười ưu tư khi quê hương đang đau thương, thì lòng không sầu thế thiết. Hãy ngoảnh mặt về một vùng khói lửa tàn hoang. Sơn ca có tiếc thương cũng đã muôn mà, những kinh thành vừa đổ nát. Tôi giữ bên lòng hình ảnh đau thương, từng sáng tinh sương, những con đường chinh chiến vừa mới đi qua. Tình non nước nắng bên lòng, phải giữ gìn từng ngọn rau tận đất quê hương. Thôi hãy quên đi vui trọn đêm nay rồi sẽ chia lìa. Sao nghe cay xé tâm hồn, trăng thu sâu gió dài.
hãy gọi em là Hồ Muội. Hồ Muội. Hồ Muội Bảo Xuyên. Hồ Muội. Bảo Xuyên ơi, đêm nay giữa canh thường cô liêu, ta gối đầu trên đã thèm giấc mơ yêu, đắm hồn vào mộng liêu trai để yêu em được trọn lòng, không ngăn cách bởi biên thùy. Sau đêm nay và ngàn đêm nữa đi, em vẫn yêu một mình anh. Dù chia lìa tình đôi phương cách xa, ngủ đi anh một giấc mơ thần tiên. Bảo Xuyên. Bảo Xuyên ơi, tại sao em lại là người Mông Cổ? Hãy theo anh đi xa vùng trời đất này, để ta được trọn vẹn yêu nhau. Bảo Xuyên. Ngủ đi. Mình chia tay vĩnh viễn, người ở đâu sông kẻ cuối chân trời. Mộng mị đêm nay rồi xa cách trọn đời, từng giọt sương buồn lạnh mấy chùa quang. Chỉ còn giây phút nữa là mình sẽ xa nhau, như mùa thu chết lần trên xác lá, làm não nùng trơ trọi mấy cành khô, và kỷ niệm ngày xưa chỉ còn là giấc mộng. Bảo Xuyên, con phải tìm cho được trọn bức mực đồ giao về Mông Cổ. Nếu con không làm tròn theo sứ lệnh, phải cấp tốc trở về quan lại để thọ tội trước thiên triều. Phụ hoàng, phụ hoàng. Lệnh Sơn, Lệnh Sơn ơi, chúng mình đã đến giờ vĩnh biệt. Hãy cho em nắm lấy bàn tay và âu yếm nhìn anh một lần sau cuối. Hồ Muội, em đến từ bao giờ? Em đến đây định hành thích anh chăng? Không. Hay em định lấy trọn bức mật đồ? Không. Em nên nhớ, hoặc anh chết vì sông núi Trung Nguyên, hoặc em chết vì quê hương Mông Cổ. Hai chúng ta chỉ có thế mà thôi. Vậy thì Sơn ca còn đợi chờ gì nữa? Hãy ra tay đi. Hãy ra tay đi. Hồ Muội. Không,
làm được. Sơn ca, trước khi chém giết nhau như hai kẻ tử thù, tiểu muội muốn mời Sơn ca một tuần rượu sau cùng. Ngày xưa ta biết nhau lần đầu cũng bằng một tuần rượu nơi quán lạnh bên đường. Nay cũng xin rót mời Sơn ca chung tông biệt. Rồi sau đó hận thù ngăn nẻo, hai chúng ta rồi vĩnh viễn chia xa. Thôi, hãy cố mà quên đi tất cả, vui cùng em giây phút này chia tay. Nếu kiếp này mình không duyên không nợ, thì xin hẹn lại kiếp lại. Tình nghĩa đậm đà mình đã mất mất hôm nay, em không hề quan tâm cho hoàn cảnh trái ngang. Làm gian dở ly tan chia cách nhau mỗi đứa một con đường. Bao xuyên ơi, nhìn em rưng rưng dòng lệ, mà lòng anh như quất nhẹ, như đau buốt cả linh hồn. Rồi đây bao nhiêu thương nhớ, em xin trao trả lại cho anh. Đường biên ải xa xăm, quê hương em bụi cuốn mù trời. Bao xuyên ơi, anh bùi ngùi thương về phương ấy, chỉ thấy xa xa khói sương giăng mù mịt và mùa thu. Mình gặp gỡ chén rượu ngày xưa không ngọt ngào tình nghĩa, thì chung rượu ngày nay đâu cay đắng nỗi thương sâu. Không bước vào đường yêu thì đâu đầu. Bảo xuyên ơi, định mạng sao phủ phàng ngàn trời, xuôi chúng ta phải đôi ngã chia ly. Lát nữa đây chúng mình ngăn cách, rượu thâm tình tông biệt một lần thôi. Mang sầu tê buốt đôi môi, núi sông
dời dời ngắn đôi duyên mình. Sơn ca, Hồ Muội, lòng mình dâng tiếng đưa, dù không kẻ đăng trình tiền dây đưa, một mối tình ngang trái sẽ đi vào cõi chết hôm nay. Sơn ca ơi, tại sao chúng mình phải chém giết lẫn nhau khi anh và em vẫn một lòng thương tương, khi hai chúng ta không thù không oán, hoàn cảnh chi đâu mà cái nghiệp bao tàng. Quyện luyện mấy rồi cũng đành ngăn cách, cạn chung rượu này là vĩnh biệt nhau thôi. Hãy uống đi Hồ Muội, người con gái tôi yêu, và tuột kim đi hồi Bảo Xuyên quận chúa. Đã cạn chung rượu cuối, đã đến giờ mình quyết đấu. Các thiên sư đại môn, khoan, hãy chậm lại vài giây phút cuối. Rượu tiễn hành còn vương động bờ môi, tiếng tạ tình còn vang vọng đâu đây, lời tâm sự ngày nào như mới đưa. Hồ Muội, nâng chén nghe lòng đau, rượu mềm môi cay đắng, nước mắt nào dâng sâu. Chung gia tư nâng chén lòng dưỡng sâu, chén chia tay gia tư, mai đôi đường chia ly, men gia tư nắng sâu, rượu mềm môi cay đắng, nồng giá từ thôi quán thù ngăn đưa. Sơn ca ơi, chút nữa đây một trong hai ta sẽ cúi đầu buồn ba tiếng, người đi vạn kỳ không về. Chiến thắng vinh quang sao mất lệ đầm đìa, sao trời sinh hai ta không cùng chung giới tuyến, cho quán thù ngăn lối tình yêu. Sao em là trang gió tương mà không là một cô gái tầm thường, dệt mộng ước mơ để có thể cùng ai ngắm trăng lên, nhìn lá rụng sống bên nhau cho đến trọn đời.
bảo xin. Sơn ca Bảo Xuyên ơi, trong tận cùng sâu thẳm của tâm hồn ta vẫn tha thiết yêu nhau. Nhưng thôi, hãy gượng sầu khuấy lấp niềm đau, khi phải cúi đầu tuôn theo mạng số. Em không thể chống lại uy quyền của phụ hoàng, sẽ trở về thọ tội trước triều ca. Anh có trở lại giang nam cuối mùa thu lạnh, xin hãy mang theo hình ảnh của đêm này. Một bếp lửa hồng bập bùng cháy dở, một ngôi chùa hoang phế cô liêu. Kỷ niệm cuối cùng của chúng mình còn sót lại, từ hôm nay và mãi mãi đến ngàn sau. Sơn ca, Hồ Muội nào ngăn lối, tình yêu thôi ra rời keo sơn. Đành xa cách nhau từ đây, đôi lứa đôi trời nắng sao. Giờ ta từ phút giây ngàn thu riêng mang khổ sầu, gạt nước mắt ta dứt tình, đành quên luyến lưu bao ngày qua, đành quên luyến lưu bao.